các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh móc len của Mimi Handmade. Hôm nay Mimi sẽ hướng dẫn cho các bạn móc những cái bông hoa 6 cánh nhụy hoặc bắp như thế này để các bạn có thể là trang trí nón, trang trí áo, váy hoặc là giày dép ha các bạn. Đồng thời các bạn có thể là trang trí túi hết sức là dễ thương luôn nè các bạn. Ở đây là mình móc rất là nhiều màu và phối rất là nhiều màu luôn. Thì cái mẫu hoa này các bạn có thể là móc lên sợi tự do ha. Chúng ta sử dụng cái sản phẩm mà cho cái loại len sợi gì á thì chúng ta móc cùng loại với lại cái len sợi đó luôn nha. Ở đây là mình móc hoa 6 cánh này với cái đường kính là 4 cm nha các bạn. Với cái kim móc là một lát nữa mình sẽ hướng dẫn cho các bạn ha. Mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái mẫu hoa này cũng như là cái video clip này ha. Nếu mà các bạn yêu thích các bạn nhớ nhấn like video này giúp mình nha, và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Mimi bằng một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng móc những cái bông hoa 6 cánh dễ thương này nha. Đối với cái mẫu hoa này thì các bạn sẽ sử dụng len sợi tự do nha, và cái kim móc cũng vậy nữa. Ở đây là mình sử dụng len Mycoton cuộn 125g á các bạn. Đối với cái phần cánh hoa mình móc cái kim là 2.5mm ha. Cái phần nhụy hoa mình sẽ móc cái kim là 2.0mm. Các bạn chuẩn bị cho mình thêm kéo cắt len, kim khâu len với lại keo nến để mình dán cái phần nhụy nha. Bây giờ các bạn sẽ tạo cho mình một cái vòng tròn nha. Chúng ta sẽ đưa kim móc qua vòng tròn này, kéo len qua, móc lên một mũi móc xích nè. Các bạn móc vào cái vòng tròn này 11 mũi móc đơn nha. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Và bây giờ các bạn sẽ kéo cái vòng tròn cho nó khít lại. Các bạn sẽ trượt mũi vào cái chân móc đầu tiên này, kéo len qua và trượt mũi. Và bây giờ các bạn sẽ móc lên cho mình 3 mũi móc xích. Các bạn quấn len một vòng lên kim ha, đâm kim vào cái chân móc đầu tiên này nè. Đây, các bạn sẽ móc cho mình 3 mũi móc kép. 1 2 3. Sau đó các bạn sẽ móc lên 3 mũi móc xích và các bạn sẽ trượt mũi vào cái chân móc kế bên á, chân móc thứ hai á, kết thúc cánh hoa đầu tiên ha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ móc cánh hoa thứ hai. Các bạn lại móc lên 3 mũi móc xích, quấn len một vòng lên kim, đâm kim vào cái chân móc kế tiếp. Các bạn lại móc cho mình 3 mũi móc kép. 2 3. Sau đó các bạn lại móc lên 3 mũi móc xích và chúng ta sẽ trượt mũi vào cái chân móc kế bên. Và bây giờ chúng ta đã kết thúc được cái cánh hoa thứ hai, và các bạn sẽ làm lần lượt cánh thứ 3, thứ 4, thứ 5, thứ 6 tương tự như nãy giờ mình hướng dẫn ha. Và bây giờ mình sẽ làm lại một lần nữa ở cái cánh thứ 3, rồi còn 3 cánh còn lại các bạn sẽ móc hết luôn nha. Rồi lên 3 mũi móc xích nè, đâm kim vào cái chân móc kế bên, các bạn lại móc 3 mũi móc kép. Rồi sau đó là các bạn sẽ móc 3 mũi móc xích và chúng ta trượt mũi vào cái chân móc kế bên. Rồi bây giờ các bạn sẽ làm lần lượt như thế đến hết những cái cánh hoa của mình luôn nha. Mình đã móc tới cái cánh hoa cuối cùng mình nè các bạn. Bây giờ chúng ta còn 3 mũi móc xích để chốt cái cánh hoa cuối cùng nữa ha. Rồi các bạn sẽ trượt mũi vào cái chân móc mũi dời này nè. Rồi các bạn sẽ trượt mũi nha. Sau đó móc lên một mũi móc xích, kéo ra một ít len rồi các bạn cắt len. Rồi các bạn kéo cho nó chặt lại. Rồi bây giờ mình sẽ kéo cho cái này nó khít lại luôn ha. Rồi như vậy là chúng ta đã có được một cái hoa 6 cánh. Khi mà làm rồi các bạn sẽ cố định nó lại như thế này nè, để mà chúng ta cho nó bằng hơn ha. Một lát nữa cái chúng ta dán cái phần nhụy. Rồi bây giờ các bạn sẽ lấy cái kim nhỏ nhỏ, các bạn giấu len nè. Đó, mình giấu như vậy đó là xong ha. Tại vì khi mà các bạn kết vào trong cái sản phẩm hoặc là dán vào thì chúng ta đã giấu được những cái len thừa này rồi nè, không có cần phải là kỹ quá đâu ha.
Rồi bây giờ các bạn sẽ cắt len. Các bạn nên có một cái cây này nè, nó nhọn nhọn vậy nè, giấu nó nhanh hơn ha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ để qua một bên để chúng ta lấy cái phần làm phần nhụy ha. Các bạn nào không có cái kim 2 chấm thì các bạn lấy cái kim 2.5 cũng được luôn nha. Rồi bây giờ các bạn lấy cái phần nhụy ra, các bạn sẽ tạo cho mình một cái vòng tròn, chừa cái này cho nó ít thôi các bạn đưa kim vào, kéo len qua, móc lên 3 mũi móc xích luôn ha. Rồi các bạn quấn len một vòng lên kim nè, đâm kim vào cái vòng tròn này, kéo len qua 2 vòng, các bạn lại quấn len, đâm kim, kéo len qua 2 vòng. Chúng ta đã kéo qua được 2 lần rồi đúng không các bạn? Kéo 3 lần nữa ha, tổng cộng chúng ta sẽ kéo qua 5 lần nha. Quấn len, kéo qua 2 vòng, lần thứ 4, lần thứ 5 nè. Rồi bây giờ chúng ta đã có được 6 vòng len trên kim như thế này. Các bạn sẽ kéo qua hết những cái vòng len trên kim như thế này luôn nha. Các bạn móc lên 3 mũi móc xích, rồi các bạn sẽ đâm kim vô cái vòng tròn này, kéo cái phần dây này lại cho nó khít ha. Rồi các bạn sẽ trượt mũi cho mình nè, rồi móc lên một mũi móc xích, kéo ra một cái đoạn len đi, các bạn cắt len. Rồi bây giờ các bạn sẽ rút cái này lại, sau đó là các bạn sẽ lận cái này lên nè, đó, cho cái này nó u lên ha, nó u lên như thế này. Rồi bây giờ các bạn sẽ nhồi cái phần len thừa này nè vô trong đây. Đó, như vậy là mình đã có cái phần nhụy rất là dễ thương rồi đó các bạn. Đó, phần nhụy nó nhô lên như thế này ha. Rồi bây giờ các bạn sẽ lấy keo nến á, mình sẽ lấy keo nến để mà mình bắn một ít keo ở đây ha, nó một ít như thế này nha các bạn. Sau đó là các bạn sẽ dán cái này lên. Rồi đó, khi dán á các bạn sẽ làm cho cái này nó tròn nè, để cho nó đẹp hơn ha. Đó, rất là cái này mình không có làm 2.5 á, tại vì mình muốn cho nó nhỏ. Còn nếu mà cái tay móc của các bạn mà nó nhỏ nhỏ thì các bạn lấy kim 2.5 thì nó cũng nhỏ nữa. Rồi, hết sức là dễ thương. Bây giờ mình sẽ đo thử coi cái thành phẩm của chúng ta là hoa bao nhiêu cm ha các bạn. Ở đây là được 4 cm nha. Rồi các bạn nếu mà muốn móc nhỏ hơn hay to hơn thì các bạn có thể là tăng cái size kim lên, cũng như là tăng cái loại len lên, hoặc là chập đôi lại để mà cho có cái cánh hoa mình nó to hơn ha. Mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái mẫu hoa 6 cánh nhụy hạt bắp này ha. Nếu mà các bạn yêu thích đó, các bạn nhớ nhấn like video này giúp mình nha, và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Mimi và một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn. Và bây giờ mình xin chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở những clip sau nha. Bye bye.